Hello anh em. Hôm nay là 25 tháng 7, cũng là một cái lô cuối cùng trong cái lô hàng đợt này anh em. Chỉ còn có vài cây thôi anh em. Anh em đợi một tí nha. Mời anh em làm lý thuốc nha. Rồi tầm 1-2 ngày nữa sẽ đón một cái lô hàng tiếp theo về nữa anh em. Lô này là lô cuối cùng trong lô hàng chuyến này. Cầu qua đêm anh em nha anh em. Ship code cọc 50k cộng ship, chuyện đủ bao ship nha anh em. Rồi chia lửa tùy duyên thôi. Đây. Em cũng nói là hôm qua có mấy anh chốt cây số 10 này, nhưng mà em báo lộn, cây số 10 này em đã bán rồi. Nhưng mà thật sự là cây số 10 nó đang còn nha anh em. Đó. Cây số 10 đang còn. Anh em nào lấy thì anh báo em nha. Anh em muốn coi mô tả lại thì qua clip hôm sau của em á, mã số 10 á, cái clip 24 tay á. Còn cái cây này ế rồi. Cây này ế muôn năm rồi. Cây này nhìn cũng đẹp mà đâu có gì đâu mà anh em không chơi ta. Là mã đại thấp nè anh em. Để 94 giá có 500 mấy anh em không chơi ta. Rồi cái cây số 4 này anh em nào lấy thì inbox em luôn nha. Đẹp muốn hồn luôn. Còn cây số 10 này hôm qua có ba bốn anh chốt mà em đã báo đã bán rồi, cuối cùng lên đơn sót lại cây số 10. Anh nào lấy thì inbox em nha, để em chia lại cho. Còn cái này là cây của anh Trang, cái này bớt ảnh 30k. Đó anh Trang, đợi khi nào anh vào Sài Gòn ha mới ship ha nè. Còn cái cây này nè, cây này thì nó giống như cây này thôi, nhưng mà cây này nó mới hơn tí, nó có xước hơn tí. Em vẫn để giá cũ là 430 nha. Cây này em chưa có đăng, anh sẽ bán 430. Đời 04, vỏ 05, có cắn ở điểm đầu tâm ở điểm gốc ha. Ngoài ra đẹp không chỗ chơi. Rồi mã số 1 luôn, lên cái này mã số 1 luôn. Cái này chưa có đăng. Dùng pin tẹt anh em ơi, đầu bằng đít bằng anh em ơi, 400 mấy thôi. Rẻ mà đâu có mắc đâu anh em. Vẫn là 430k nha anh em. Mã số 1. Tiếp theo lên mẫu số 2. Cái này để bỏ qua đi. Mẫu số 2 là một cây khảm men anh em. Một cái zippo khảm men nha. Tình trạng là đã qua sử dụng rồi ha. Đó. Khảm men tình trạng qua sử dụng, để em phong gần lại. Này có vẻ như nhìn xa quá anh em không thấy. Gần lại tới. Khảm men tình trạng nó qua sử dụng. Tâm thể có cắn ở trên nắp. Sản xuất năm 98 nè, tháng 2 năm 98. Guộc 99 lệnh 1 năm ha, nằm cho phép của hãng ha. Cái xe men rất là đẹp anh em. Bánh xe rất là bán. Zalo với anh em cây này. Khảm men nó mắc lắm anh em ơi, không rẻ đâu.
Cây số 2 650k nha anh em. Cảm ơn, rất là đẹp. Tiếp theo lên cây số 3. Cây số 3 cũng là một cây La Mã luôn. La Mã 95. Tích lỗi sức giật 95, tình trạng là có dăm ha. Đó anh em thấy có dăm ha. Có cắn, dăm cắn ở mặt đáy, mặt đầu thì có cắn ở đây cái nữa. Bánh xe bén, guộc trùng chuẩn nha anh em. Anh em thấy không? XY trùng chuẩn. Bánh xe bén tầm khá hay, guộc vệ sinh sạch đẹp ha. Chưa qua thay thế bất kỳ sửa chữa nha anh em. Cây này 95 hả? 95 chủ đề các mòn riêng hãng nè. Có dăm cắn nhẹ. Đó, dăm cái này nặng tí. Để anh em ghẻ thôi. Dăm thì em bán này kiểu dăm ha. Dăm thì em bán thì kiểu dăm. Mã số 3 500k nha anh em. Một cây La Mã đợi thấp, đợi 95 bán 500k thì giá này rất là phải chăng là anh em. Không đường nào mà rẻ hơn ở đâu. Tại cái lô này lô cuối cùng trong cái lô hàng đợt này em về nên là em bán mềm lắm. Tiếp theo lên cây số 3. Đó, cây số 4 chứ. Cây số 4. Cây số 4 là một cây hoa văn sọc dưa. Mạ bạc ha anh em. Mạ bạc. Rất là đẹp. Bánh xe bén nè. Sẽ rất là bén. Sản xuất 2015 luôn. Vỏ guộc 2014, 2015. Chưa qua thay thế sửa chữa nha anh em. Còn cắn mốc thì em không thấy nha. Cắn mốc em không thấy. Cây này lúc trước là nó là mạ vàng hay gì anh em. Nó bị bay lớp mạ vàng đi rồi ha. Nó ra lớp mạ bạc tiếp. Vàng bạc đá quý. Đây là đẹp anh em, có chủ đề anh em. Mua về bò thố là bá cháy luôn. Rất là đẹp. Cây số 4. $330k nha anh em. Anh em không hốt rồi, hốt cái gì nữa, không cắn không móp. Bánh nè, bánh như phô bông đêm 30 luôn. Cửa hàng rất là đẹp anh em. Tiếp theo là cây số 5. Số 5 là một cây chrome bóng HB. Rất là bóng anh em, có shooter lông mèo nha. Ồ, cái này hoàn hảo luôn anh em ơi. Không cắn không móp luôn. Không cắn không móp. Đây, guộc đây. Rất là bóng lón luôn. Chưa qua thay thế sửa chữa. Bánh xe bén nè. Sản xuất năm 2000. Guộc trùng 2000 luôn. Guộc trùng 2000 anh em. Cái này đẹp anh em. Zalo với anh em cái này bèo béo beo. Chia lửa tùy duyên.
Mã số 5 30k 530 nha anh em. Tổng thể còn đẹp, rất là đẹp. Có sức tơ lông mèo ha, không cắn mất không móc. Vỏ guộc đẹp từ trong ra ngoài ha. 530 mã số 5. Tiếp theo lên mẫu số 6. Mẫu số 6 là một cây brush xả hay sao ta? Em không biết cái này nó xả hay không xả. Em cho là brush xả đi ha. Đây, gầm tháng 7, ơi lộn. Tháng 7 nước lên. Tháng 7 nước lên. Là nước rất là bóng luôn nè. Rất là bóng luôn. Em không dám xì ba luôn á. Xì ba lên thì sẽ bóng thôi, nó sẽ bóng cái kiểu mà kiểu bóng như mới nè. Còn cái kiểu bóng đó là cái kiểu mà kiểu đang lên nước nè. Màu đang lên nước rất là đẹp, rất là bóng luôn. Em có thể thấy ha. Đó. Cái đốm đen đen này đốm lên nước nha nè, nó lên nước đó. Nước nhìn rất là đẹp. Anh em làm chốt muốn em đánh bóng vệ sinh spa này cho nó sạch đẹp thì bỏ luôn mấy lớp đen này thì nói em làm nha, dễ mà. Còn cái này em cứ để nguyên zin bán luôn. Em thấy cái kiểu này em rất là thích. Riêng em thích thôi chứ anh em không biết nha, mọi người mỗi tánh mà ha. Đó. Guộc này nè. Thổi bàn luôn, rất là đẹp. Đời đầu đời số 01. Chất lượng nó y gan như La Mã luôn, không khác gì. Cái này đẹp á, âm khá hay. Chút cha, bánh yếu hả ta? Rồi bánh yếu. Em báo với là bánh xe này yếu nha. Em hỗ trợ thay bánh xe cho anh em nha. Bánh xe mới thì nó bán thôi chứ không gì. Bánh này yếu rồi. Em hỗ trợ thay bánh mới nha. Bánh mới về em bao anh em mồi thuốc luôn. Không một. Guộc như 02 nha. Guộc 02 vỏ 01. Lên nước rất là đẹp. Mã số 6 Brasta. $350k nha anh em. Mã số 6 350. Tình trạng không cấn không móp, làm rất là bền. Tiếp theo lên mẫu số 7. Đây, cái này chắc em nghĩ chắc bay sớm quá. Mẫu số 7. Tình trạng rất là đẹp. Sản xuất 2014. Tình trạng không cấn không móp. Bánh xe bán. Guộc 2014. Guộc sạch đẹp từ trong ra ngoài. Cái này y gan như lai neo luôn nè. Y như lai neo luôn. Zalo với anh em cây này 410k. 400 thôi. Số 7 400.
Cây này mã số 7 còn rất là đẹp luôn, y như lai niêu, mà cây này mà ế là em cũng không hiểu luôn nha. Cây này em đang nghĩ là sẽ bay nhanh á, nó không khác gì cây mới luôn. Giá 400 quá bèo. Tiếp thêm lên cây 06 nè, tình trạng có cắn dăm nè. Tình trạng em báo có cắn dăm nha, cắn dăm thôi, cắn dăm xương xương thôi. Sản xuất 508. Anh em nghe âm nè. Anh em nào thích chơi âm thì nên chọn cây này, mồi thuốc thôi cho anh em ơi. Gục này anh em, rất là đẹp. 06 vỏ gục trùng, vỏ gục lệch, lệch 1 năm, vỏ gục lệch 1 năm. Cây này cầm rất là làm tay anh em, mình sẽ bén. Zalo anh em, cây này 330k, mẫu số 8. 330k, mẫu số 8. Tiếp thêm lên mẫu số 9. Mẫu số 9 là một cây chrome bóng HB. Chủ đề zin hãng, chủ đề sơn anh em ơi, chủ đề sơn lên nha chứ không phải khắc màu zin hãng nha. Cái này sơn lên, hãng nó sơn lên. Tình trạng có sức tơ, sản xuất năm 2000. Bánh xe bén, vỏ gục trùng 2000. Tất cả còn nguyên zin mới. Này để anh em ghẻ thôi. La mã nha anh em, không cắn không móc nha, rất là đẹp luôn. Anh em muốn tẩy cái đen đen này ra, chữ đen đen này cũng được luôn, em sẵn sàng em tẩy luôn nha. Tẩy ra nó giống như cái này vậy nè anh em, nó không khác gì cái này hết. Hai cái nó là một luôn á, mà tại vì cái này nó có chữ thôi ha, cái này có chữ thôi, cái này nó không có chữ. Anh em muốn tẩy cái này ra thì em tẩy luôn cho, tẩy sơn ra tẩy luôn cho. Đó, cái này không cắn không móc cũng năm 2000. Cái này năm 2000 luôn. Cái này 520. Cây số 6, cây số 9. $520, cái la mã. Tình trạng không cắn không móc, rất là đẹp từ trong ra ngoài luôn. Giá vậy anh em thấy ok chưa? Cho anh em coi lại nè. Rẻ đó anh em, không mắc đâu anh em. Tiếp thêm lên cây số 10. Cái này là mã Niken nha anh em, Niken nha chứ không phải bạc nha. Em đã vệ sinh sạch lại rất là sạch sẽ nè. Chủ đề zin hãng nha anh em, zin hãng vệ sinh rất là sạch sẽ luôn. Dòng đầu tiên tâm nhẹ nhẹ đây đó anh em thấy không? Có cắn ở trên nắp. Ngoài ra thì rất là ok. Sản xuất 508.
giao lưu với anh em cây này bèo béo beo. Cây số 10 400 nha anh em. Ở số 10 tình trạng có cắn nhẹ ở đây, rất là đẹp, âm rất là bền nha anh em. Ở số 10 tiếp theo đây số 11 đâu cái Zippo mạ bạc anh em. Âm chuông, tình trạng gột, sản xuất 2010, trùng chuẩn. Hở ta anh em đệm tí. Hấp thở, chuông anh em ơi. Rất là đẹp luôn anh em ơi. Chuông nha, chuông nha. Gục nè, còn gì bàn nữa. Full bạc, full bạc, không chủ đề. Nước bạc còn rất là đẹp luôn. Nó còn bị phôi phai nhẹ, cái niken nhẹ đây ha anh em. Đó, còn ngoài ra là rất là ok, đẹp mà. Phôi phai niken, nhìn còn rất là đẹp trai anh em. Giọng hát hay, 2010 trùng chuẩn. Giao lưu anh em cây này bèo béo beo. Mười một bốn trăm 20, em lại đúng 30.000 cái này. 11 420 nha nè. Rồi xong một lô hàng, mong là lô này sẽ bay nhanh. Rồi quy định bên em là cọc 50k đi hàng nha anh em, chứ mày đủ bao ship nha. Rồi anh em yêu quý em cho em xin một lượt đăng ký kênh nha, một lượt like, một lượt chia sẻ nha anh em. Em chân thành cảm ơn anh em rất là nhiều luôn. Rồi, tạm biệt anh em nha, bye bye anh em.